Trời ơi, ho chút mẹ bây giờ. Đi ơi, đánh lên. Đi đi thôi. Tao lấy sữa đi. Uống sữa xuống anh hai lấy rồi. Để xuống anh hai lấy sữa uống rồi. Hết sữa cũng mua sữa cho nhỏ. Đi xuống anh hai lấy sữa cho em kìa. Để thằng nhỏ học đi. Đây lấy sữa đó. Cậu ơi.